Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món canh khổ qua nhồi thịt là một món ăn truyền thống quen thuộc trong mâm cơm người Việt, đặc biệt được ưa chuộng vào những ngày hè nóng bức. Cách làm: nguyên liệu: 4 quả khổ qua, 300g thịt heo xay, 50g bột nhĩ, nấm mèo, 50g nấm hương, hành tím băm, hành lá, ngò rí gia vị, nước mắm, hạt nêm, đường, tiêu xay, dầu ăn. Các bước thực hiện: khổ qua rửa sạch, cắt thành khúc dài khoảng 4cm, dùng muỗng nhỏ khoét bỏ ruột và hạt bên trong, rửa sạch lại và để ráo, bột nhĩ và nấm hương nâm nở. Rửa sạch, băm nhỏ. Cho thịt heo xay, bột nhĩ băm, nấm hương băm, 1 muỗng cà phê hành tím băm, đầu hành lá băm nhỏ vào tô. Nêm nếm với 1.5 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1/2 muỗng cà phê đường và 1/2 muỗng cà phê tiêu xay. Trộn đều và nhồi nhân vào từng khúc khổ qua. Cho nước dùng xương hoặc nước lọc vào nồi, đun sôi. Khi nước sôi, nhẹ nhàng thả các khúc khổ qua đã nhồi thịt vào nồi. Vặn lửa nhỏ lại và hầm liu riu. Nấu khoảng 30 phút cho đến khi khổ qua chín mềm, có màu xanh tái và nhân thịt chín hẳn. Nêm nếm lại gia vị cho vừa ăn, mặn, ngọt thanh, trình bày và thưởng thức. Múc canh ra tô, xếp các khúc khổ qua nhồi thịt gọn gàng. Rắc hành lá, ngò rí cắt nhỏ và một chút tiêu xay lên trên. Món này thường ăn kèm với cơm nóng và một chén nước mắm ớt cay. Những điều lưu ý: để khổ qua bớt đắng, bạn nên moi bỏ sạch phần màng trắng bên trong, vì đây là phần đắng nhất. Việc chần sơ qua nước sôi, nên cho một chút mỡ vào nhân thịt để nhân mềm và không bị khô sau khi nấu. Luôn sử dụng lửa nhỏ và nấu trong thời gian đủ lâu để khổ qua mềm nhừ. Canh khổ qua nhồi thịt là một món ăn truyền thống quen thuộc trong mâm cơm người Việt, đặc biệt được ưa chuộng vào những ngày hè nóng bức. Món ăn này không chỉ cung cấp đầy đủ dinh dưỡng với thịt heo băm mềm ngọt mà còn có tác dụng giải nhiệt, thanh lọc cơ thể nhờ vị đắng dịu đặc trưng của khổ qua, mướp đắng, hòa quyện cùng nước dùng trong veo, đậm đà. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và chúc các bạn có những bữa ăn thật ấm cúng và ngon miệng. Hẹn gặp lại trong video chia sẻ món ăn hấp dẫn tiếp theo.